rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nôn nao lâng lâng sao xinh đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh, đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non tơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông người giờ. Bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Rộn ràng hạnh phúc đang tràn dâng, nôn nao lâng lâng sao xinh đến ngập lòng. Ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh, đẹp duyên đôi lứa. Rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình. Tình kết trái đâm chồi xanh non tơ, thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông người giờ. Bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi. Mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm chung sắc son bạc đầu. Gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau. Kính thưa quý ông bà, cô bác, anh chị, bà nội ngoại hai bên, thì ngày mai là 11 tháng chạp năm nhâm dần, thì gia đình của cháu Điều và cháu Hảo có tổ chức lễ thành hôn cho con. Thì hôm nay cũng tổ chức lại cái lễ để cho cháu nó thắp hương cho bà cố, sau đó rồi có mời con bà hiện tại đi chúc mừng cho cháu. Mời đủ ông bà nội bà ngoại và ông nội bà nội gia đình hai bên, thì để tiếp tục chương trình thì cháu nó sẽ dân đủ cho ông bà nội ông bà ngoại, thì bên ông bà nội bà ngoại, thì bây giờ bên ngoại thì có ông ngoại bà ngoại các dì cô bác, thì bên nội cũng vậy, thì lần lượt thì sẽ rót đủ sẽ mời ông bà. Dạ, trước tiên thì con rất là trong rồi con mời đại diện cho bên nội cũng đủ, thì bên nội bây giờ thì có đại diện đây là bác hai, còn nữa là chú cô nói gì. Ông ơi, nhìn máy rồi em ơi. Bà
có hai cái khí rồi. Rồi có mời không? Mời ông bà ghé chị nhịn vô cái ly cũng được. Ông nhịn vô ly đó không? Nhịn vô cái ly. Rồi, chị nhịn vô cái ly. Rồi mời em chú gái dịnh vô đi, em đi chú gái. Rồi mời em nhìn mấy con này, chú gái ơi. Rồi, rồi. Rồi nhìn máy nhìn con ấy cô chú ơi, tôi chú để một ra đây rồi cũng nhắm đến đội của mình được không? Hôm nay cũng có lời nói với con. Ly rượu này thì cũng ly rượu này con đền ơn đáp nghĩa công lao ông bà cha mẹ nuôi dạy dỗ con lớn ngày hôm nay. Thì ông cũng có đôi lời nói với con là hôm nay và ngày mai là con phải có cái bổn phận trách nhiệm thương yêu ông bà cha mẹ hai bên. Còn riêng hai con là phải trên thượng nước bà để nói chậm nghe chậm nói nghe để giữ nét đẹp truyền thống mà của ông bà ta xưa giờ để lại. Thôi ông uống đi rượu này để thôi đâu uống hai gói vào tay đủ cái đây. Rồi lúc mai ông mình nhìn máy đi con xin tấm hình luôn ạ. Rồi mời hai cô chú mình nhìn máy thằng con luôn rồi. Tôi lên dưới ghế ơi. 1, 2, 3. Dạ rồi. Để bật bắt bắt. Rồi mời cô chú mình nhìn máy rồi nhưng mà chú mình nhìn mấy giờ thôi mấy chú ơi. Rồi 1, 2, 3 dạ rồi. Rồi cũng mời chú mà về lên máy gì con cái chú ơi. Mừng cho cháu nó nè. 1, 2, 3 Dạ rồi. Mình mé này luôn chú ơi. Rồi, tôi anh chú ơi. 1, 2, 3 Dạ rồi. Giờ này anh em lo. Rồi cô chú mình cũng ly cái luôn ạ. Cô ơi cũng ly cho bôi cho bôi. Rồi tôi tư lên chú ghế ơi. Ok nhìn máy cho con cái cô ơi. Ok và ra ông ngoại bà ngoại nữa cho nội rồi rồi đúng không? Cái phần để xong cháu nó cũng đã mời được một bà cũng để mình chung vui cho cháu. Thì tiếp theo cái chương trình thì có cái phần tặng quà quý ông bà cô bác cũng chịu có quà thì sẽ không cho cháu sẽ tiếp tục đây.
Lên lên chiếc giữa luôn ơi. Trong
Trai là anh công tử hào hoa, nhất gái quê em quê các con nhà. Tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng màu đen rất lặng. Đôi trai tài gái sắc kém chi nhau, đôi trai tài gái sắc kém chi nhau. Anh nhất làng trong thì em nhất làng. Tiếng vàng đồn anh công tử giàu sang nè, tiếng cũng vàng em có út hộp xoan. Nhà anh có ruộng cò bay thẳng cánh, nhà em lắm vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, dẫn đôi là mong đám cưới lai rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn. Sắc, trai tài gái sắc đám cưới thật vui ghê, trăm thuyền núi tôm 50 giò lai rước dâu rộn ràng. À, tưng bừng pháo nổ bia rượu cũng nổ, tiếng trong nhà vang lên ăn mừng nguyên ương. 500 con gà trống, 600 con vịt cồn. Rất vàng lừng anh công tử chiều chơi, rất nổi danh em tươi mát trên đời. Hồi môn lớn ruộng vườn trâu bò lắm, đi đâu xá chuyện tốn hao vất vả. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tinh và anh nhất trần. Thank you.
trai lạc anh công tử hào hoa. Những gái quê em quê các con nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, tròn đôi chín chàng mổ đen chân lằng. Đôi trai tài gái sắc kém chi nhau, đôi trai tài gái sắc kém chi nhau. Anh nhất làng trong thì em nhất làng ngoài. Giang đồn anh công tử giàu sang nè, tiếng cùng giang em cô út hộp xoàn. Nhà anh có ruộng cò bay mà thẳng cánh, chính nhà em lắm vườn trái cây rất bành. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai, nhưng đôi là mong đám cưới lại rai. Trai thớt bò dê, con gái thớt lợn gà. Tần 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 tần. Sắc, trai tài gái sắc đám cưới thật vui ghê. Trong thuyền đuôi tôm 50 gió lại rước dâu rộn ràng. À, từng bừng pháo nổ, bia rượu cũng nổ tiếng trống nhạc gian đêm. Ăn mừng huyền ương 500 con gà trống, 600 con vịt cồ. Rất vàng lừng anh công tử chịu chơi, rất nổi danh em tươi mát trên đời. Hồi môn lớn ruộng vườn trâu bò lắm, thì đâu xa chuyện tốn hao dân già. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi nè, sao trăng mật ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tình và anh nhất trần đời. Sao trăng mờ ta vẫn cứ rong chơi. Em nhất hành tình và anh nhất trần đời. Ai
chẳng tham áo sâu hay nhà cao, mà chỉ tham anh chút công danh về sau, về sau ý về sau. Chẳng tham má phấn em hồng tươi, ấy cũng không ngoài nếp na em trăm đường, trăm sẽ có hay đợi anh hỏi em lại lòng của em muốn theo anh hay là bên tôi, nhưng mà thôi em đừng nói nữa, hai đứa tụi anh cũng là một đôi. Hey. Hay là mình là mình. Mình cưới nhau đi, thật xinh khi đi qua vội lắm ai ơi, cho
mà không thấy đường sao cứ đụng nhầm người ta. Hơi cái cô út khó tính kia ơi, xe của tôi thấy cô nó mừng, tôi xin lỗi nhé. Ơ cái ông này vô duyên chưa này, đi thì ông cứ đi chứ sao cứ nhìn người ta. Thôi em đi đâu, đi chỉ cho mau, ta cùng đi với nhau cho có bạn hai đứa nhé. Thôi đi anh ơi, cho xin đi thôi, kia nhà tôi tới rồi có rảnh mời anh lại chơi. Hơi cô út xinh xinh kia ơi, cho hỏi thăm mấy câu chứ lối nào lên trên lốt nè. Ơ cái ông này vô duyên chưa này, xin làm quen cứ xin chớ sao cứ vờ hỏi chi. Thôi thôi em ơi, anh đi xin thua, thật tình anh muốn quen nên mới vờ hỏi thế đấy. Em mới cho anh bên em đôi câu mà. Thôi trời đã tối rồi, mai mốt tụi mình lại gặp nhau. Này em, sao mà khó tánh thế? Bây giờ nói thật, nhà em đâu leo lên anh đèo. Làm sao mà leo lên được, làm như là chồng người ta không bằng. Không chồng thì là bạn cũng đèo được, có sao đâu. Không có đèo gì hết á, nhà bên kia dốc cầu rồi kìa. Ôi sao mà gần thế? Thôi thì gần thì cứ leo lên được rồi anh đèo. Không có leo gì hết đâu. Khổ quá, út này khó tánh quá đi mất. Ông đi xe chi, ông đi xe chi, đi là đi cớ sao mà không ngó chừng ai hết vậy. Tôi đi Honda, xe này hưng ga nè. Đi mà không thấy đường sao cứ đụng nhầm người ta. Hơi cô út khó tánh kia ơi, xe của tôi thấy cô nó mừng, tôi xin lỗi nhé. Anh Quân nữa. Cái ngàn ba này giống như ngàn ba. Chú ơi, nhìn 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 cái chỗ này nhé nha. Chú ba, chú ba nhìn cô bác. Nhà gái hôm nay một dạ, năm nhâm dần thì họ nhà trai có một số cái tiền lễ vật để đến trình với ông bà cô bác họ nhà gái để con bé họ nhà trai để làm cái lễ cưới của châu thì họ tiền để hôm nay con có trình với ông bà cô bác lễ cưới hôm nay thì vẫn là cờ quá con hầu con rượu bốn quả bánh và hai quả trái cây thì xin phép cho họ nhà gái tiếp nhận để bái gia tiên xin phép sửa con á các bạn. Rồi cũng ly hai bánh rồi. Nhìn nhau sao không dám nói, lòng biết lòng nhưng còn ngại núi sông. Nhớ cho rằng ngày đời đêm mong, đường tơ ta vượt mộng, ước muốn đành đôi vợ chồng. Nhìn xem kìa hoa bướm đẹp sao, trắng đôi gian xanh gấm qua tuyệt vời. Họ đàn trai dẫn đường đi trước, họ đàn gái lối bước theo sau, xin nhất là chú rể cô dâu. Ôi đẹp làm sao, xinh làm sao, nhìn cô dâu khuôn mặt trái xoan, má lúng đồng tiền nhà để nụ cười duyên, thật giống nàng tiên. Họ nhà trai thật là có phước, dây tơ hồng do ông trời ông che trước đó em ơi. Đẹp quá đi thôi. Thưa bà cô bác,
tiếp theo là cái phần nhà trai có tình với nhà gái. Và trong cái lễ dâu hôm nay thì phần nhà trai có cho cô dâu cái dòng xi men dạng 18 cùng 5 tỷ xin phép để cho cô dâu cái và rồi cô ta. Nếu như không cho đúng thì ở mai mốt đám cưới phải cho tôi mặc áo cưới thiệt là đẹp đó nha. Rồi anh hứa sẽ cho mặc dài áo cưới đẹp thì đẹp luôn. Không có dài cái đâu, một chỗ. Ủa mặc chi dữ vậy, mặc sao hết? Em mặc một lượt. Còn tiền đâu? Ủa mà anh chưa hỏi cưới em mà. Ủa cô chưa hỏi hả? Vì bị hố rồi. Mình nhìn nhau sao không dám nói, lòng biết lòng nhưng còn ngại nuối sâu. Nhớ cho rằng ngày đời đêm mong, đường tơ ta vượt mộng, ước muốn nên đôi vợ chồng. Nhìn xem kìa hoa bướm đẹp sao, trăng nở vàng xanh gấm hoa tuyệt vời. Họ đàn trai dẫn đường đi trước, họ đàn gái nối bước theo sau, xinh nhất là chú rể cô dâu. Đẹp làm sao, xinh làm sao, nhìn cô dâu khuôn mặt trái xoan, má lúng đồng tiền nè với nụ cười duyên, thật giống nàng tiên. Họ nhà trai thật là có phước, dây tơ hồng vô ông trời ông xe trước.
đầu rồi thì cũng xin báo với họ nhà gái thì đã đến giờ để trước dâu thì cũng xin thỉnh họ của nhà gái cùng đưa cháu đi về đi về nhà chồng gia đình và nói chuyện người dâu lặt mấy cái mâm hết rồi trong cái phần phản bái thì cũng đã có chế thì cũng xin nhận được ba bữa qua giờ chế đi không có gì chúc tân tộc họ nhà gái năm mới an khang thịnh vượng sức khỏe làm ăn phát tài và luôn thành đạt trong cái cuộc sống. Dạ rồi, chúc tay luôn, chúc tay luôn. Chia ly vầng buồn khăn này, chia ly ôi thuyền
trôi. Em ơi, sông, dòng sông hay sống lòng tôi. Trăng sáng cưới nhau về ta rước hội vui trên sông dài thuyền hoa răng bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Ơi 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 khoan hò khoan hát em vang ca sông sông, sông sông xanh xanh lên tình người, sông sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành người. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Ơi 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 khoan hò khoan, tiếng hát em vang ca dòng sông, sông sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Thuyền em đi trên sông trăng sáng, cưới nhau về ta rước hội vui, trên sông dài thuyền hoa răng bao cô nàng mỉm cười xinh xắn. Thuyền em trôi vào ánh sáng hồng tươi những đèn hoa với bao màu xanh ngát hồn ta. Thuyền em trôi vào đêm vui. Khoan, tiếng hát em vang ca sông sông, sông sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Làng quê ta hôm nay vui quá, rước em về trên chiếc thuyền hoa, chân mang giày đầu che khăn, đôi môi hồng miệng cười tươi tắn. Chợ quê xưa thành phố mới, rước em về con nước mừng vui, rước em về cho bến nghỉ ngơi. Thuyền hoa ơi dừng đây thôi. Khoan hò khoan, tiếng hát em vang ca sông sông, dòng sông xanh xanh lên tình người, dòng sông xanh xanh lên ước mơ. Thuyền em trôi về bên mới, bên
bến yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Thuyền em trôi về bến mới, bên yên lành xuôi mái chèo vui, bên thanh bình ta sống thành thơi. Đưa em về, về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng chưa tốt trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến. Lập lè đơm đơm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Bà, cô bác, nhà trai, nhà gái, thì hôm nay là ngày 11 tháng Chạp năm Nhâm Dần, là ngày lành tháng tốt. Được sự cho phép của hai gia đình họ nhà trai và họ nhà gái, hôm nay nhà trai giữa tổ chức lễ hôn cho con trai đã đến giờ được dâu về đến quê gia để nhận họ nhà gái được tổ chức lễ. Trước tiên cho phép giáo phương trong gia đình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường tre che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, có em theo anh vào. Em về, về quê hương yêu dấu. Anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng chưa tốt trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến. Lập lè đơm đơm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, đồng xanh như gái chưa con, nỗi nhung xôn xao chào đón. Bầy chim như dí khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh. Ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm. Ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường tre che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, có em theo anh vào nhà. Đường tre che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm ngát hương hoa, gọi em theo anh vào nhà.
đường che che mát lối ta có con chim sâu chỉ lối vườn cầu thơm mát hương hoa ơi. Hai gia đình thì hôm nay để nhớ là cái công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ đã nuôi nấng dạy dỗ cho hai cháu trưởng thành lập gia đất. Hôm nay thì hai con sẽ mời cha mẹ một tiêu chuẩn để gọi là cái công ơn nuôi dưỡng, thì hai con sau này về cố gắng chăm sóc cho nhau đắp hạnh phúc của mình và nghe lời dạy dỗ của cha mẹ.
Kính thưa toàn thể quý vị, trong cuộc sống của chúng ta, tình yêu luôn là đề tài của muôn thở và hôn nhân luôn là quy luật của cuộc đời. Và tình yêu càng trở nên tuyệt vời hơn khi đôi trái tim yêu đã gặp được nhau và trao cho nhau những yêu thương rung động. Cái thuở ban đầu luôn luyến ấy, tim đắm đâu dễ mấy ai quên. Trải qua một thời gian quen biết và yêu nhau thì giờ đây trái tim yêu của Hữu Lộc và Ngọc Giao đã vang lên hòa chung một nhịp đập. Và hơn thế nữa, hai bạn đã cùng đưa ra một quyết định đúng đắn của cuộc đời mình, đó là cùng nắm tay nhau về chung một mái nhà, đi chung trên một con đường mang tên con đường hạnh phúc. Từ đây ta đã có đôi như chim liền cánh, như cây liền cành. Và giờ đây hai bạn đã có mặt trên sân khấu. Xin quý vị cùng dành thêm một tràng vỗ tay thật to, thật nồng nhiệt để chúc cho hai bạn được chọn đời với nhau. Để có được ngày vui hạnh phúc như hôm nay, chắc hẳn hai bạn trẻ của chúng ta không thể quên được công ơn sinh thành dưỡng dục để nuôi dạy chúng ta nên người. Vì công ơn cha mẹ như núi cao vời, nghĩa mẹ như biển rộng sông sâu. Ngày vui hạnh phúc này, Ngọc Quyền xin trân trọng kính mời ông Đặng Minh Triều và bà Đinh Thị Thảo, Thị Hảo là ba mẹ của chú rể. Xin mời bước lên sân khấu ạ. Sao ở đây đi. Dâng ly rượu hiếu thảo cho cha mẹ chú rể nha. Sông cha như núi cao vời vời, nghĩa mẹ đầy như nước biển sông sâu. Cho dù có đi nơi đâu, công ơn cha mẹ đời đời khắc ghi. Cô dâu đặt cái bông vô đi, cô dâu để bông vô đi, cô dâu. Rồi lấy cái hai đường lép. Họ hàng dắp xây, bàn tay nắm lấy bàn tay, vượt lên hạnh phúc tràn đầy nắng thương. Ngọc Quyền xin mời hai bên thông gia chúng ta cùng bước lên một bước để cùng ly và bắt tay nhau, tình thông gia ngày càng thêm thắt chặt hơn. Và Ngọc Quyền cũng mạn phép mời toàn thể quý vị và khách cùng nâng ly để chúc mừng cho hai bên thông gia. Có được không ạ? À? Trời ơi, pháo đâu không bắn. Quý vị cùng đại diện cho gia đình gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến toàn thể quý vị quan khách đã không ngại đường xa xa xôi đến đây dự tiệc rượu chung vui cùng với gia đình. Trong lúc chưa đại cũng như tiếp đó có điều chi sơ suất, kính mong tình cảm với gia đình hãy bỏ qua cho gia đình. Chúc các khách có một buổi tiệc thật ngon miệng, từ dịch vụ nấu ăn thuyền. Giờ đây xin mời hai bên gia đình thông gia cùng tiến về các bàn tiệc để dùng tiệc cũng như đón tiếp quý vị quan khách. Xin mời hai bạn ở lại sân khấu thực hiện nghi thức còn lại ạ. Not sure if you know this, but when we first met I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one, and
my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white. Yeah, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước
quen bên họ hàng. Gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu, vui kia thắm mãi bên dàn trầu, mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô. Hôm nay trông chú rể thật là hiền, cho bông tai nhân cưới dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ hàng, trao bông tai nhân cưới dây chuyền vàng. Cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trời ơi, làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xích ra coi. Đám cưới, trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ý mèn đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể? Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xóm đơn làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Vì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, có cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa, đôi uyên ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt nơi khen. Mây thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diễn tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Nghe xôn xao xóm trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Kì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng. Vô vàng lăng xăng chú quay phim màu, cô thì làm nghiêm, có cô thì cười duyên. Ôi xôn ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu kìa, đôi uyên ương xinh đôi vừa lứa nét son môi cười, mái tóc bạc phơ và nheo mắt tăm tắt nơi khe. Mây thổ được xem chiếc áo thời trang chen áo cuối ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diễn tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng.
vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ đóng xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui, trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào để tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá tôi định ca rồi đó. Ông bà màng ơi đám cưới lớn quá vậy chắc tối nay cô dâu chú rể mệt dữ rồi nè. Anh sao kỳ quá vậy, tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Vì tôi sợ mệt rồi đó mỏi. Nghe xôn xao sống trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú bay phim màu, cô thì làm nhịp ý có cô thì cười duyên. Coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Kì đôi quyên ương xứng đôi vừa lứa né son môi cười. Mái tóc bạc phơ cụ già nheo mắt tắt tắt ngời khen. Mới thấu được xem chiếc áo thầu trang kèm áo cưới ngày xưa. Em ơi em có chi mà buồn so, khi ra diêm tới phiên cái tụi mình còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ trong xa như bướm bay vườn qua thước tha vào nhà. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm đầm phong. Lũ bạn trai tinh nghịch đùa dai câu bông đùa hồng đôi má nàng dâu. Nhớ nghe em đêm nay mới là đêm, là đêm, là đêm đầm phong. Ba đời ta mới được làm xui.
Chuyện xuôi gia là chuyện của hai nhà. Dạ vâng ạ. Một bên là đàn trai cưới vợ cho con. Dạ đúng như vậy ạ. Một bên là đàn gái gả chồng cho con. À, y vậy. Nói chung bên nào cũng là nà mẹ cha. Ăn ở tuần hòa buôn phở liều xanh. Đâu à? Thế cơ ông ạ, à, trong nhà chưa tỏ mà ngoài ngõ đã tường. Chuyện xưa ông bỏ qua ngạo xui. Chuyện xui ra là chuyện của muốn đời. Khi trái gió, trái gió làm sao ạ? À? Lúc đỡ trời. Dạ vâng ạ, à, thương con nên nhiều tiếng nại nơi qua. Dâu tôi sao mà nó giống hệt rễ ông à? Dạ. Thấy từ nó xạo đồn quá, bí hoa quá, vui quá ha, chúng ta đẹp quá, thấy tụi nó tôi nhớ hồi xưa, tôi cũng đẹp vậy đâu xui. Làm sao bướm bay chậm chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi, bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong, tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Câu đầy buồn, đây buồn vui hiếm hoi ngày cưới. Trông thật hay, trông buồn cười. Ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi. Sao chưa? Anh ơi, người tình tôi ơi. Anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi. Em ơi, chuyện chúng mình không tính đi rồi. Thank you.
sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím đẹp, làm sao bướm bay chậm chợt, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xin, cô dâu con y chang mi miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có ông dề quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngồi thấy có con lợn quay, rồi đầy mâm câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay trông buồn cười, ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Anh ơi người tình tôi ơi, anh ơi xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi người tình tôi ơi, em ơi chuyện chúng mình đã tính sao chưa. Tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình không tính đi thôi. Vô đi anh. Say nào hay, uống rượu mà không say nào mê. Xin mời anh nâng ly cùng tôi, nào ta cùng uống. Ta tìm về bên ly rượu cay, men nồng rượu ta quay cuồng say. Tâm hồn ta bay theo trời mây. Say thật say, rượu nào cay bằng men ái tình. Mềm đôi môi ta cứ uống rượu với tình, rượu so với tình là rượu hơn. Yo, ly rượu nào với trong chiều nay, má hồng nào phai trong vòng tay. Chưa vui đã vội bay, người yêu nào thấy. Ta tìm về bên ly rượu cay, đất trời còn quay ta còn say. Má hồng dù phai trong